Giáo pháp mà Đức Thế Tôn khéo giảng dạy và được truyền bá đầy đủ là để tự chứng ngộ, là giáo pháp có hiệu năng tức khắc, khuyến khích suy gẫm tìm tòi, dẫn đến nơi niết bàn, để bậc thiện trí am hiểu mỗi người cho riêng mình. Trung A Hàm. Chương 16. Vài đặc điểm của Phật giáo. Nền tảng của Phật giáo. Tứ Diệu Đế mà chính Đức Phật đã khám phá và truyền dạy thế gian là đặc điểm chánh yếu mà cũng là nền tảng vững chắc của Phật giáo. 4 chân lý thâm diệu ấy là khổ, nguồn gốc của sự khổ, chấm dứt sự khổ và con đường trung đạo. 3 chân lý đầu tiên là phần triết lý của Phật giáo. Chân lý thứ tư là phần luân lý căn cứ trên triết lý ấy. Tất cả 4 gồm trọn vẹn giáo lý của Đức Phật, đều tùy thuộc nơi cơ thể vật chất này. Đây là những sự kiện hoàn toàn dính liền với con người và những chúng sanh khác. Những sự kiện hiển nhiên không còn tranh luận gì nữa. Dầu chư Phật có thị hiện trên thế gian cùng không, các chân lý ấy vẫn tồn tại mãi mãi. Các ngài chỉ phát lộ cho thế gian. Phật giáo nằm vững trên nền tảng đau khổ. Mặc dù nhấn mạnh vào sự hiện hữu của đau khổ, Phật giáo không phải là một giáo lý bi quan. Phật giáo không hoàn toàn bi quan, cũng không hoàn toàn lạc quan, mà chỉ thực tiễn. Người ta sẽ có lý do để chủ trương rằng Phật giáo là bi quan nếu giáo lý này chỉ đề cập dông dài đến trạng thái đau khổ, mà không vạch ra con đường để thoát khổ và tiến đạt hạnh phúc trường cửu. Đức Phật đã nhận ra tính cách phổ thông của sự khổ và kê liệt một phương thuốc trị liệu cho chứng bệnh chung của nhân loại. Theo Đức Phật, niết bàn, sự chấm dứt đau khổ, là hạnh phúc cao thượng nhất mà con người có thể quan niệm. Trong quyển Bách khoa từ điển Encyclopedia Britannica, tác giả viết: chủ nghĩa bi quan yếm thế bày tỏ thái độ tuyệt vọng đối với đời sống, một ý niệm tổng quát và mơ hồ rằng đời sống dẫy đầy đau khổ và tội lỗi. Trong thực tế, giáo lý nguyên thủy của Đức Phật cũng lạc quan như bất luận chủ nghĩa lạc quan nào khác ở phương Tây. Chủ trương rằng Phật giáo là bi quan là vì áp dụng suông vào Phật giáo, nguyên tắc đặc cách của người phương Tây theo đó: không thể có hạnh phúc nếu không có tự ngã. Người Phật tử chân chánh nhìn tương lai với lòng nhiệt thành, hướng về hạnh phúc trường cửu. Hạnh phúc. Đức Phật không bao giờ khuyên nhủ hàng thiện tín nên đem hết tâm trí và thì giờ để than gian sầu muộn về những bất hạnh của kiếp sinh tồn. Hành động như vậy chỉ làm cho cuộc sống càng thêm đau khổ. Tâm phỉ là một trong những yếu tố chánh yếu hay điều kiện phải có trước tiên để thành tựu giác ngộ. Theo ý của nhiều văn hào vô tư không thiên vị, người Phật tử được xem là hạnh phúc nhất trên thế gian. Người Phật tử không có mặc cảm tự ti rằng mình là kẻ có tội, đáng được thương hại. Chứ vì hội viên của giáo hội thánh thiện, những người đã khép nếp sống của mình vào khuôn khổ đạo đức đầy đủ nhất và phẩm hạnh cao siêu nhất. Ahosukham, Ahosukham, quả thật hạnh phúc, quả thật hạnh phúc. Chúng ta sẽ sống trong phỉ lạc, là những lời thường được người bước theo dấu chân Đức Phật lặp đi và nhắc lại. Ngày nọ, có một vị trời đến hầu Phật và hỏi: những người thường lai vãng chốn rừng sâu, những bậc thánh nhân có đời sống đạo hạnh, mỗi ngày chỉ ăn một lần, tại sao các vị ấy trông có vẻ tự tại,
xin Ngài dạy cho. Đức Phật đáp: những gì ấy không than gian sầu muộn những chuyện đã qua, không nóng nảy khao khát những gì chưa đến, mà chỉ tập trung tâm trí vào hiện tại. Do đó các vị ấy tự tại. Chư tỳ khưu sống an vui trong hiện tại trường cửu, không âu sầu hối tiếc quá khứ, mà cũng không lo âu cho tương lai. Định luật nhân quả và hạnh phúc. Trong bộ Samyutta Nikaya Tạp A Hàm có lối diễn tả hứng thú pháp Paticca Samuppada, tức thập nhị nhân duyên bằng hạnh phúc như sau: đau khổ dẫn đến tín nhiệm dẫn đến hoan hỷ thỏa thích dẫn đến phỉ lạc dẫn đến khinh an dẫn đến hạnh phúc dẫn đến tâm định dẫn đến tri và kiến chân tướng của sự vật, tri kiến chân tướng của sự vật dẫn đến khước từ đoạn tuyệt khước từ dẫn đến buông xả không luyến ái dẫn đến giải thoát dẫn đến dập tắt mọi dục vọng, tức là đạo quả A-la-hán. Đoạn kinh quan trọng này giải thích tại sao đau khổ có thể dẫn đến hạnh phúc và cuối cùng đến các thánh đạo và thánh quả. Đức Quan Hồng trong Phật giáo. Không cần phải có đức tin mù quáng để thấu hiểu tứ diệu đế. Người phàm tục có thể kinh nghiệm hai chân lý đầu tiên, chân lý tại thế, còn hai chân lý sau thuộc về siêu thế. Chỉ có bậc thánh nhân mới chứng nghiệm. Giáo huấn của Đức Phật được xây dựng trên nền tảng vững chắc ấy. Những sự kiện mà ai cũng có thể trắc nghiệm và kinh nghiệm, chứ không phải xây dựng trên sự sợ sệt một cái gì mà chính ta không biết. Như vậy, Phật giáo thuần lý và rõ ràng thực tiễn. Trong toàn thể giáo pháp, không có điều nào không hợp với lý trí hay không thể thực hành. Đức Phật đã thực hành những điều Ngài dạy và dạy những gì Ngài đã thực hành. Điểm quan trọng nhất được nhấn mạnh trong giáo lý là pháp hành, bởi vì tín ngưỡng suông không thể thanh lọc thân tâm con người. Kinh Pháp Cú dạy: người lão thông pháp học và đọc thuộc lòng kinh điển mà không hành theo lời dạy, con người dễ vui ấy cũng tựa như kẻ chăn bò. Có đếm bò, nhưng bò thì của người khác, người ấy không hưởng được phước báo của bậc Sa môn. Câu 19. Một hệ thống thuần lý và thực tiễn không thể chứa được giáo lý bí truyền hay thần bí. Trong kinh Mahaparinibbana Sutta, Đại Niết Bàn, Đức Phật tuyên bố rõ ràng: Như Lai đã truyền dạy chân lý mà không có sự phân biệt nào giữa giáo lý bí truyền và giáo lý công truyền, bởi vì khi đề cập đến chân lý, Như Lai không hề có bàn tay nắm lại của ông thầy còn muốn giữ lại điều gì. Đức Phật dùng danh từ Anantaram và Ambahiram. Nếu Ngài có ý nghĩ bao nhiêu giáo lý này ta sẽ không dạy ai khác, ắt ta có thể liệt Ngài vào hàng các ông thầy dạy học với bàn tay nắm lại. Nếu Đức Phật có ý nghĩ ta sẽ dạy những người này, hay ta sẽ không dạy những người kia, ắt Ngài đã tạo ra một nhóm người ở bên trong và một nhóm người khác ở bên ngoài. Đức Phật không phân biệt như vậy. Khi đề cập đến giáo lý bí truyền trong bộ Anguttara Nikaya Tăng Dứt A Hàm, Đức Phật dạy: Này các đệ tử, có 3 hạng còn giữ lại bí mật của mình, không cởi mở. Là 3 hạng nào? Hạng phụ nữ không cởi mở, giữ kín bí mật. Tri kiến thần bí được giữ kín, không cởi mở. Tà giáo được giữ kín, không cởi mở. Giáo pháp và giới luật cho một vị Phật toàn thiện công bố thì được rỡ chói sáng trong thế gian, chứ không giữ kín. Quả thật Đức Phật
không bày tỏ quan điểm riêng của mình về vài thắc mắc của nhân loại, mà giữ im lặng một cách đặc biệt về những đề tài tranh luận ấy, vì nó không thích nghi với sứ mạng cao cả của Ngài và không cần thiết cho sự giải thoát của chúng sanh. Trong trường hợp nọ, có một vị tỳ khưu tên Malunkyaputta đến hầu Phật và nóng nảy muốn Ngài giải thích tức khắc vài điểm thắc mắc. Và nếu không được như vậy, thầy dọa sẽ hoàn tục, từ bỏ đời tu sĩ. Thầy bạch hóa Đức Thế Tôn, đến nay Đức Thế Tôn chưa hề giải rõ. Ngài đã gác qua một bên và đã loại bỏ những lý thuyết đề cập đến quan điểm. Thế gian này có trường tồn vĩnh cửu không? Thế gian này có giới hạn không? Hay vô hạn định? Sinh lực có là một với cơ thể vật chất này không? Hay sinh lực và cơ thể vật chất là hai cái khác nhau? Sau khi chết, Đức Như Lai sẽ còn tồn tại hay không còn? Hay sẽ vừa còn vừa không tồn tại? Hoặc nữa, sau khi chết, Đức Như Lai sẽ không còn và không còn. Đức Phật khuyên thầy không nên lãng phí thời giờ và năng lực trong những học thuyết chỉ có hại cho tiến bộ đạo đức. Cũng như người kia bị một mũi tên tẩm độc đâm sâu vào mình, và khi lương y muốn nhổ mũi tên ra để điều trị, thì ông vội vã ngăn cản lại và nói: tôi sẽ không để cho ai nhổ mũi tên này ra trước khi biết rõ ràng và đầy đủ chi tiết về người bắn tôi, về tánh chất của mũi tên, vân vân. Người này sẽ chết trước khi biết được những điều ấy. Đây cũng vậy, người nọ sẽ chết trước khi thắc mắc của mình được giải thích. Giải quyết những vấn đề siêu hình ấy không dẫn đến nhàm chán, dứt bỏ dục vọng, giác ngộ, niết bàn. Một lần khác, khi có một vài đệ tử muốn tìm hiểu về những điểm này, Đức Phật thuật lại truyền ngụ ngôn con voi với người mù. Con voi được dẫn đến trước một nhóm người mù để những người này biết hình dáng con voi như thế nào. Mỗi người rờ nhầm một bộ phận của thân voi và có ý niệm khác nhau về hình dáng toàn thể, rồi bênh vực quan điểm của mình. Rốt cuộc tranh luận trở nên sôi nổi. Bằng cách giữ im lặng, không bàn đến, Đức Phật gác qua một bên những khảo sát vô ích, chỉ nhằm thỏa mãn tánh tò mò mà không dẫn đến giải thoát. Phật giáo không chủ tâm cung cấp giải đáp cho tất cả mọi vấn đề luân lý và triết học của nhân loại. Phật giáo cũng không đề cập đến những khảo sát và học thuyết không có chiều hướng đem lại tiến bộ tinh thần đạo đức. Phật giáo có một mục tiêu rõ ràng và thực tiễn: chấm dứt đau khổ, luôn luôn nhắm vào mục tiêu ấy và hoàn toàn gác bỏ qua một bên tất cả những gì không thích nghi. Tuy nhiên, mọi quan sát sâu sắc về bản chất thực sự của đời sống đều được khuyến khích. Cưỡng bách, ngược đãi hay cuồng tín không thể có một vai trò nào trong Phật giáo. Xuyên qua đoạn đường 2.500 năm dài đăng đẳng và ôn hòa, không một giọt máu bị đổ vì danh nghĩa của Đức Phật. Không có một ông vua hùng dũng nào đã tung kiếm hoặc múa gươm để truyền bá Phật Pháp, và không có sự cảm hóa bằng võ lực hay bằng một phương tiện cưỡng bách nào khác. Tuy nhiên, Đức Phật là nhà truyền bá đầu tiên và vĩ đại nhất thế gian. Phật giáo đã được hoàn khai rộng rãi, vẫn còn đang mở rộng trên khắp thế gian và đang ôn hòa thâm nhập vào tất cả các quốc gia. Chính vì giá trị cứu hữu sẵn có và tánh cách tốt đẹp của giáo huấn, chứ tuyệt nhiên không phải nhờ sự hỗ trợ của chủ nghĩa đế quốc, chủ nghĩa quân Việt hoặc một phương tiện gián tiếp nào khác để đưa người ngoài vào đạo. Aldous Huxley viết: một mình trong các tôn giáo lớn trên thế giới, Phật giáo đã vạch ra con đường của mình mà không có sự ngược đãi, áp bức, kiểm duyệt hay điều tra. Ngài Rousseau ghi nhận: trong tất cả các tôn giáo lớn của lịch sử, tôi chọn Phật giáo, đặc biệt trong những hình thức nguyên thủy, bởi vì ở đây yếu tố ngược đãi là nhỏ bé nhất. Dưới danh nghĩa của Đức Phật,
Không có nơi thiêng liêng thờ phượng nào đã bị máu của hàng phụ nữ vô tội làm hoen ố. Không có tư tưởng gia chân chánh nào đã bị thiêu sống, và không có sự thiêu đốt tàn nhẫn những người khác đạo. Phật giáo không dạy giáo điều bí ẩn và không nói đến phép lạ. Đức Phật chắc chắn có nhiều oai lực thần thông siêu phàm, vì Ngài đã dày công trau dồi tâm linh. Nhưng Đức Phật không dùng phép lạ, như phép Yamaka Patihariya chẳng hạn, mà có nơi sai lầm gọi là đôi phép lạ, là hiện tượng tâm linh mà chỉ có vị Phật mới có thể tạo nên. Trong trường hợp đặc biệt này, do oai lực thần thông, Đức Phật làm cho nước và lửa đồng thời phát sanh từ thân Ngài, xuyên qua các lỗ chân lông. Phật giáo nhắm đến phần tri thức nhiều hơn phần tình cảm, và chú trọng đến phẩm cách của hàng tín đồ hơn là sức mạnh về số lượng. Ngày kia, nhà triệu phú Upali, một tín đồ của Nigantha Nataputta, đến gần Đức Phật và lấy làm thỏa thích được thính pháp, nên quỳ xuống bày tỏ lòng mong muốn được Đức Phật cho phép bước theo dấu chân Ngài. Nhưng Đức Thế Tôn khuyên trưởng giả Upali: "Này người cư sĩ, ông hãy nghĩ suy cặn kẽ. Một người lỗi lạc như ông nên suy tư cẩn thận trước khi làm điều gì." Nghe những lời bất ngờ ấy, trưởng giả Upali lại càng thỏa thích và bạch: "Bạch hóa Đức Thế Tôn, nếu con đến một vị đạo sư nào khác và xin đi theo để tu học, các đệ tử của vị ấy kiệu con lên rồi đi khắp đường phố hò reo, công bố rằng triệu phú gia này đã từ bỏ tôn giáo mình để đi theo đạo sư kia. Bạch Đức Thế Tôn, Ngài thì trái lại, khuyên con hãy đi về suy nghĩ lại, con càng thêm thỏa thích với những lời khuyên dạy vàng ngọc ấy." Và ông lặp lại lời thỉnh cầu: "Lần thứ nhì, con xin được quy y Phật bảo, Pháp bảo và Tăng bảo." Mặc dù nhà triệu phú Upali đã trở thành Phật tử do sự hiểu biết và lòng tự nguyện, Đức Phật bi mẫn vô biên và khoan hồng rộng lượng, khuyên ông cứ tiếp tục hộ trì vị đạo sư cũ, kêu gọi tất cả những ai đi tìm chân lý không nên để thế lực bề ngoài ảnh hưởng. Đức Phật đi xa đến mức khuyên dạy các đệ tử không nên khấu đầu khuất phục một cách mù quáng trước oai quyền của bậc trưởng thượng, mà phải suy tư xét đoán. Phật giáo đượm nhuần tinh thần tự do tìm hiểu và hoàn toàn quảng đại khoan hồng. Đây là một giáo huấn được truyền bá với tinh thần cởi mở và thiện cảm, một giáo huấn rọi sáng và sưởi ấm toàn thể vũ trụ bằng đuốc tuệ và từ bi, và bao trùm trong ánh hào quang rực rỡ của mình tất cả chúng sanh đang lặn hụt chiến đấu trong đại dương của dòng sanh tử triền miên. Lòng bi mẫn và đức khoan hồng của Đức Phật quả thật vô biên. Ngài không dùng oai quyền của mình để ban hành những điều răn cấm. Thay vì dùng thời mệnh lệnh cách sai bảo Ngài phải làm thế này, không được làm thế kia, Ngài khuyên dạy: điều này con nên làm, điều kia con không nên làm. Những giới luật thông thường của Phật tử không phải là những điều răn, những mệnh lệnh, mà là kỷ cương cho chính người Phật tử tự nguyện khép mình vào. Lượng khoan hồng và lòng từ bi của Đức Phật bao gồm tất cả nam nữ và tất cả chúng sanh. Phật giáo và đẳng cấp xã hội. Đức Phật là người đầu tiên trong lịch sử nhân loại đã cố gắng loại bỏ chế độ mua tôi bán mọi để xây dựng một nền luân lý cao thượng và ý niệm về tình huynh đệ giữa loài người. Và bằng những danh từ mạnh mẽ, Ngài lên án hệ thống đẳng cấp có tính cách xúc phạm đến phẩm giá con người lúc bấy giờ đã ăn sâu trong xã hội Ấn Độ. Ngài tuyên bố là cùng đinh không phải do sanh trưởng, là Bà La Môn không phải do sanh trưởng, do hành động,
Người này là Cùng Đinh do hành động, người kia là Bà La Môn. Kinh Vasettha Sutta thuật lại câu chuyện hai người thanh niên Bà La Môn bàn cãi nhau về vấn đề cái gì làm cho con người thuộc về thành phần Bà La Môn. Một người chủ trương là sự sanh trưởng, người kia thì cho rằng chính phẩm hạnh cá nhân làm cho con người được liệt vào đẳng cấp ưu tú ấy, và không người nào thuyết phục được người kia, nên cả hai đồng ý đem câu chuyện đến nhờ Đức Phật phân xử. Rồi hai người bạn đến cầu Đức Phật và trình bày sự việc lên Ngài. Trước tiên, Đức Phật nhắc nhở hai người rằng các loài cây cối, côn trùng, loài thú có bốn chân, rắn rít, cá tôm, chim chóc đều có hình thể riêng biệt và có thể phân biệt với nhau. Còn trường hợp con người thì khác, không có biệt mạo riêng từng loại. Rồi Ngài giải thích làm thế nào con người có thể phân biệt với nhau bằng việc làm hàng ngày. Để kết luận, Đức Phật chú giải: sự sanh trưởng không làm cho con người được liệt vào giai cấp Bà La Môn hay bị loại ra khỏi giai cấp này. Nếp sống hàng ngày tạo nên người nông dân, thương gia hay nô bộc. Nếp sống hàng ngày tạo ra hạng trộm cắp, binh sĩ, tu sĩ hay vua chúa. Một cuộc đối thoại có liên quan đến vấn đề đẳng cấp cũng được ghi chép trong kinh Madhura Sutta. Vua Madhura thuật lại câu chuyện sau đây với Đại Đức Kachana: kính bạch Đại Đức, những vị Bà La Môn nói như thế này: trong 4 đẳng cấp mà con người được phân hạng, Bà La Môn là cao cả hơn hết. Các đẳng cấp khác đều thấp kém hơn. Chư vị Bà La Môn được xem là trong sạch, những người khác thì không. Những vị Bà La Môn là con chánh thức của thần Raham, tức Phạm Thiên, được sinh ra từ trong miệng Ngài, được đặt cách tạo nên và sẽ là thừa kế của Ngài. Kính bạch Đại Đức, người nghĩ như thế nào? Đại Đức Kachana giải đáp rằng đó là một lối quả quyết vô căn cứ, và Ngài chỉ dẫn rằng một người giàu có sang trọng có thể thuê mướn một người khác để làm gia đình cho mình. Người xấu xa tội lỗi, dầu ở đẳng cấp nào cũng phải tái sanh vào cảnh khổ. Còn người hiền lương đạo đức thì vào nhàn cảnh. Người đã gây tội ác, bất luận thuộc về đẳng cấp nào, cũng phải chịu hình phạt. Và Ngài nhấn mạnh rằng khi xuất gia nhập chúng thì mọi người đều được kính nể, tôn trọng bằng nhau, có bất luận sự phân biệt nào. Theo Phật giáo, đẳng cấp hay chủng tộc không gây trở ngại cho việc trở thành một Phật tử hay được chấp nhận vào giáo hội tăng già, tập đoàn những bậc thánh nhân cao thượng, ngư phủ, người hốt rác, gái giang hồ, cùng với các chiến sĩ và Bà La Môn đều được chấp nhận vào giáo hội, được hưởng đồng đều cấp bậc và địa vị. Đức Upali trước kia là thợ cạo giữa đám đông các vị khác, được chọn làm đại đệ tử chuyên về những vấn đề có liên quan đến giới luật. Đức Sunita được các vua chúa và hàng quý tộc trong nước tôn kính như bậc A-la-hán, chỉ là người hốt rác. Triết gia Sati là con một ngư ông. Cô gái giang hồ Ampapali được chấp thuận vào giáo hội và đắc quả A-la-hán. Rasumala được Đức Phật cảm hóa lúc nàng sắp sửa quyên sinh mạng sống. Là một cô gái nông nô, Punna cũng thuộc giai cấp nông nô, được Đức Phật chấp nhận lời thỉnh cầu nhập hạ. Trong lúc Ngài từ chối trưởng giả Anatha Bindika, chủ của nàng. Supa là con gái của người thợ rèn. Chapa là con gái của một người đuổi nai cho thợ săn. Những trường hợp tương tự còn nhiều trong kinh điển, chứng tỏ rằng cánh cửa của Phật giáo rộng mở cho tất cả mọi người,
không có bất luận sự phân biệt nào. Đức Phật tạo cơ hội đồng đều cho tất cả và nâng cao quy chế con người hơn là hạ thấp. Phật giáo có sữa cho trẻ sơ sinh, mà cũng có thức ăn đầy đủ dinh dưỡng cho người trưởng thành khỏe mạnh. Phật giáo kêu gọi đồng đều, người giàu cũng như kẻ nghèo. Phật giáo nhà hàng phụ nữ. Cũng chính Phật giáo đã nâng cao quy chế của hàng phụ nữ và dắt dẫn nữ giới thực hiện địa vị quan trọng của mình trong xã hội. Trước thời Đức Phật, người đàn bà Ấn Độ không được trọng đãi. Một văn hào Ấn, Hema Kandara, khinh rẻ và xem nữ giới như những ngọn đuốc soi sáng con đường dẫn xuống địa ngục. Naraka Madhyadama Siya Dipika. Đức Phật không coi rẻ phẩm giá, mà chỉ ghi nhận bẩm chất yếu đuối của người phụ nữ. Ngài nhìn nhận có thiên tánh trong cả hai giới, nam và nữ, và trong giáo huấn, Ngài đặt mỗi giới vào đúng vị trí của nó. Nam hay nữ không phải là một trở ngại việc thanh lọc thân tâm hay trong công trình phục vụ độ tha. Đôi khi, để chỉ người đàn bà, Phạn ngữ có danh từ Matugama, nghĩa là hành làm mẹ, hay xã hội những bà mẹ là mẹ. Người phụ nữ được hưởng danh dự xứng đáng trong Phật giáo. Bà mẹ được xem là cây thang thích nghi để con cái đương theo đó mà lên tận những cảnh trời. Vợ hiền là người bạn chí thân của chồng. Mặc dầu Thoạt Tiên Ngài từ chối, không chấp nhận nữ giới vào giáo hội, nhưng về sau, do lời thỉnh cầu tha thiết của Đức Ananda và của bà Mahapajapati, kế mẫu Ngài, Đức Phật cho phép thành lập giáo hội Tỳ Khưu Ni. Như vậy, Đức Phật là người đầu tiên sáng lập một đoàn thể phụ nữ có giới luật và kỷ cương đầy đủ. Cũng như hai vị A-la-hán Sariputta và Moggallana là đại đệ tử cai quản giáo hội Tỳ Khưu. Giáo hội độc thân có tính cách dân chủ xưa nhất trong lịch sử. Hai vị A-la-hán Khema và Uppalavana là đại đệ tử bên phái nữ, cai quản giáo hội Tỳ Khưu Ni. Nhiều vị đệ tử khác cũng được Đức Phật liệt vào hàng lỗi lạc và nhiệt thành nhất. Trong những người dòng Vasijan cũng vậy, tánh cách tự do của người phụ nữ được xem là một trong những nguyên do đưa dân tộc này đến trạng thái phồn thịnh. Trước thời Đức Phật, người phụ nữ không được hưởng tự do đầy đủ và không được có cơ hội để phát triển khả năng tinh thần và bẩm tánh đạo đức của mình. Ở Ấn Độ, vào thời xưa cũng như còn ở nhiều nơi ngày nay, sinh con gái là thêm một trở ngại, một bất hạnh trong gia đình. Hôm nọ, trong lúc Đức Phật đang nói chuyện với vua Kosala, thì có tên lính hầu vào báo tin hoàng hậu hạ sanh công chúa. Được tin, vua tỏ vẻ không bằng lòng. Thế vậy, Đức Phật khuyên: một bé gái Tâu Đại Dương có khi là đứa con quý còn hơn con trai. Đối với người phụ nữ bị ngược đãi đủ điều trước thời Đức Thế Tôn, sự thành lập giáo hội Tỳ Khưu Ni chắc chắn là một phước lành. Trong giáo hội này, các bà hoàng hậu, công chúa, các tiểu thơ trong hàng quý tộc, các bình phụ phu nhân, những bà mẹ khổ đau, những người phụ nữ thân cô, chỉ đến hạng gái giang hồ, bất luận ở đẳng cấp nào trong xã hội, đều tụ họp nhau lại, ôn hòa và vui vẻ, cùng nhau đồng hưởng và đồng hấp thụ không khí tự do, bình đẳng, khác hẳn trên nếp sống lầu son gác tía và cung vàng điện ngọc. Có rất nhiều người theo lẽ thông thường ắt phải mãi mãi bị lãng quên trong bóng tối, đã tỏ ra lỗi lạc và đã thành tựu mục tiêu giải thoát sau khi tìm nương tựa nơi giáo hội. Tỳ Khưu Ni Khema, vị đệ tử đứng đầu hàng
trong giáo hội, trước kia là thứ hậu xinh đẹp của vua Bimbisara, không chịu gặp Đức Phật vì nghe nói rằng Đức Phật thường nhắc đến sắc đẹp bề ngoài với những lời lẽ không tân bốc. Ngày kia, bà tình cờ đi đến một ngôi chùa để thưởng ngoạn phong cảnh, rồi dần dần vào giảng đường. Lúc ấy, Đức Phật đang thuyết pháp. Đọc được tư tưởng của bà, Đức Phật dùng thần thông tạo nên một thiếu nữ xinh đẹp đứng hầu bên cạnh và cầm quạt quạt ngài. Bà Khema mãi mãi ngắm sắc đẹp tuyệt trần của thiếu nữ. Đức Phật làm cho thiếu nữ biến dần từ trẻ đẹp đến trưởng thành, rồi già nua, tóc bạc, răng long, da nhăn, lưng cọp, và cuối cùng kiệt sức té quỵ xuống đất. Chỉ đến lúc ấy, bà Khema mới nhận định tính cách phù du tạm bợ của sắc đẹp bề ngoài và bản chất vô thường của đời sống. Bà nghĩ, thân hình xinh tươi đẹp đẽ kia phút chốc đã trở nên héo tàn hư hoại dường ấy. Vậy thì hình dáng mỹ miều của ta sẽ tàn tạ có khác gì? Thấu hiểu ý nghĩ thầm kín ấy, Đức Phật khuyên bà: người khấn làm nô lệ cho tham dục sẽ lăn trôi theo dòng, giống như loài ruồi muỗi bị cuốn quấn trong mạng nhện. Nhưng quả thật thảnh thơi, người đã cắt lìa tất cả những trói buộc, tâm tư hướng về nơi khác, không bàn thế sự, và bỏ lại một bên mọi dục lạc của ngũ trần. Về sau, bà Khema đắc quả A-la-hán, và với sự đồng ý của đức vua, bà xuất gia tỳ khưu ni và được liệt vào hàng cao kiến nhất trong giáo hội. Bà Patachara vừa mất 2 con, chồng, cha, mẹ và anh trong một trường hợp thê thảm. Tâm lực của Đức Phật dẫn dắt đến Ngài. Sau khi nghe lời khuyên dạy êm dịu của Ngài, bà đắc quả Tu Đà Hoàng và xin xuất gia. Ngày nọ, xuống suối rửa chân, bà ghi nhận rằng khi rút chân lên, có những giọt nước từ chân liên tiếp gieo điểm xuống dòng suối, trôi đi một đổi rồi tan mất. Có những giọt trôi xa hơn nữa, nhưng rồi cũng tan mất. Bà suy nghĩ, cúng dường thế ấy, tất cả chúng sanh đều phải chết. Người lúc thiếu thời, người đã trưởng thành, cũng có người lúc tuổi thọ đã cao, nhưng tất cả đều phải chết. Đức Phật đọc được tư tưởng ấy, biến hình xuất hiện trước mặt bà và thuyết giảng một thời pháp. Khi nghe xong, bà đắc quả A-la-hán. Về sau, bà trở thành một nguồn an ủi cho nhiều bà mẹ bất hạnh. 2 bà Dhammadinna và Parakapilana là 2 vị tỳ khưu ni được biệt danh là chú giải giáo pháp. Để giải đáp cho Mara, tức Ma Dương, chính tỳ khưu ni Soma đã ghi nhận: bên trong một người phụ nữ có tâm vững chắc và tri kiến cao thượng, bản chất người phụ nữ có ảnh hưởng gì đến quyền tìm hiểu giáo pháp? Người còn ôm ấp mối hoài nghi về câu hỏi: trong những vấn đề này, ta có phải là đàn bà không? Hay ta là đàn ông? Hay như vậy, ta là gì khác? Đó là con người thích nghi để nói chuyện với ma dương tâm ác. Trong hàng tín nữ cũng có nhiều vị lỗi lạc với tâm đạo nhiệt thành, lòng quảng đại bố thí, kiến thức sâu rộng và tâm từ. Bà Visakha là vị đại thí chủ của giáo hội, đứng đầu trong hàng thuần thánh chân chánh. Bà Supiya, một tín nữ giàu lòng mộ đạo khác, vì không thể tìm ra thịt ở chợ, cắt một miếng ở đùi mình để nấu bát cháo dâng lên một vị tỳ khưu đang đau ốm. Bà Nakula Mata là một người vợ trung thành, đã cứu được chồng ra khỏi bàn tay tử thần nhờ đọc lại phẩm hạnh của mình. Samapati là một bà hoàng hậu sùng đạo dễ mến. Mặc dầu bị thiêu đốt, bà không tỏ ý oán giận, trái lại còn rải tâm từ cho người chủ mưu hại mình.
Hoàng hậu Malika nhiều lần can gián và khuyên giải chồng là vua Pasenadi. Một tỳ nữ Kusutara dặn dạy cho giáo pháp và cảm hóa được nhiều người. Bà Buddha Pasumata có lòng muốn nghe pháp, nhưng còn phải dỗ ngủ đứa con đang khóc cho nó nín rồi mới đi được. Bà ru con: "Nín đi con, bé Uttara, hãy ngủ đi." Puna Basu để mẹ được đi nghe giáo pháp mà bậc tôn sư, bậc trí tuệ nhất thế gian truyền dạy. Mẹ rất yêu mến con của mẹ và cũng hết lòng quý trọng cha con. Nhưng mẹ càng yêu quý hơn nữa giáo lý cao siêu đã dạch ra con đường. Một bà mẹ có nhiều nghĩ ngợi suy tư khác, vừa mất đứa con duy nhất, nhưng bà không than khóc như người thường. Có người hỏi tại sao, bà đáp: "Nó đến đây một mình, không ai kêu gọi và sớm ra đi cũng một mình, không ai mời bọc. Đến như thế nào, nó ra đi cũng thế ấy. Vậy thì ở đây có lý do gì để sầu muộn?" Hai bà Sumana và Supada có những đức tính gương mẫu và hết lòng đặt niềm tin nơi Đức Phật. Bấy nhiêu thí dụ tượng cũng đủ nói lên vai trò quan trọng của hàng phụ nữ trong thời Đức Phật. Phật giáo và tinh thần bất bạo động. Tình thương vô lượng vô biên của Đức Phật không chỉ hướng về nhân loại mà còn bao trùm luôn cả loài thú. Chính Đức Phật đã đánh đổ nghi thức giết thú để tế lễ thần linh và khuyên hàng đệ tử nên nới rộng tâm từ đến tất cả chúng sanh, chỉ đến những con vật nhỏ bé đang bò dưới chân. Ngài dạy rằng không ai có quyền tiêu diệt mạng sống của kẻ khác, vì tất cả mọi người đều quý trọng đời sống. Các vị tỳ khưu phải rèn luyện tâm từ đến mức độ không được đào đất và cũng không được sai bảo hay nhờ cậy người khác đào đất. Với luật dạy như vậy, các ngài cũng không thể uống nước chưa lọc. Nhà vua Phật giáo vĩ đại nhất, Đức vua Asoka, có cho ghi khắc trong đá những hàng chữ sau đây: "Không nên lấy sự sống nuôi sự sống, cho đến rơm rạ, nếu còn côn trùng trong ấy cũng không nên đốt." Một người Phật tử thuần thành phải hành tâm từ đối với mọi chúng sanh và đồng nhất hóa với tất cả, không nên có bất luận sự phân biệt nào. Tâm từ, một trong những đặc điểm nổi bật nhất trong Phật giáo, cố gắng phá vỡ mọi trở ngại đẳng cấp xã hội, chủng tộc hay tín ngưỡng đã gây chia rẽ giữa người và người. Nếu chỉ vì nhãn hiệu tôn giáo khác nhau mà những người không cùng theo một hệ thống tín ngưỡng không thể hợp nhau lại trên một lập trường chung. Trong tinh thần huynh đệ thương thân tương ái như anh chị em ruột một nhà, thì hẳn các vị giáo chủ đã thất bại thảm thê trong sứ mạng cao cả của các ngài. Trong bản tuyên ngôn của ngài về lượng khoan hồng, căn cứ trên hai bài kinh của Kula Viyuha Sutta và Maha Viyuha Sutta, Đức vua Asoka viết: "Chỉ có đoàn kết là tốt đẹp." Như vậy có nghĩa là tất cả mọi người đều vui lòng lắng tai nghe giáo lý của người khác truyền dạy. Trong tất cả giáo lý của Đức Phật, không có một điểm nào dành riêng cho một quốc gia hay một dân tộc khác biệt. Ngài kêu gọi tất cả mọi người. Đối với người Phật tử thuần thành, không có người thân kẻ sơ, người thù nghịch hay kẻ xa lạ, không có người phải bị xã hội ruồng bỏ, bởi vì tâm từ là tình thương bao quát, đại đồng. Do sự hiểu biết ung đúc rèn luyện, tâm từ củng cố tình huynh đệ giữa tất cả mọi chúng sanh. Người Phật tử chân chánh là một công dân thế giới. Như vậy, một vài đặc điểm của Phật giáo là thuần lý, thực tiễn, công hiệu, không bạo động, không quá kích, khoan hồng,
và đại đồng. Trên 2.500 năm xuyên qua lịch sử nhân loại, Phật giáo là một ảnh hưởng cao quý nhất, có tính cách thống nhất, hòa hợp và nâng đỡ con người. Có những quốc gia nổi lên rồi suy tàn, có những đế quốc xây dựng trên bạo lực và cường quyền đã phồn thịnh cực độ rồi tan rã. Nhưng vương quốc của Pháp Bảo kiến tạo bằng từ bi và lý trí đến nay vẫn còn thịnh vượng và sẽ tiếp tục thịnh vượng. Ngày nào mà người Phật tử còn biết giữ gìn những quy tắc cao cả của giáo pháp